Xin chào cả nhà, rất lâu rồi Bếp Panda mới có dịp để quay trở lại cùng cả nhà. Và hôm nay trong tiết trời se se dịu nhẹ của mùa thu Hà Nội, không phải là xôi cốm cũng không phải là cà phê trứng, mà Bếp Panda xin giới thiệu tới cả nhà một món ăn dân dã đậm chất miền Trung với tên gọi thân thương là cháo canh. Ở miền Bắc thì được mọi người biết đến là bánh canh và được biến tấu thêm về gia vị và đồ ăn kèm một xíu. Nay Panda Food TV xin giới thiệu cả nhà cách nấu truyền thống món cháo canh của người Hà Tĩnh nhé. Nguyên liệu của món này rất đơn giản nha. Chúng ta cần có bột mì, xương sườn non, trứng cút, giò lụa, gia vị ăn kèm gồm có hành phi, ớt chưng và một loại rau thơm không thể thiếu đó là lá mùi tàu nha các bạn. Đầu tiên thì mình sẽ đi rửa sạch sườn heo, sau đấy thì mình sẽ trần sơ qua để loại bỏ các chất bẩn nhé. Xong với đó thì bạn bắc một nồi để luộc chín trứng cút luôn nha. Sườn sau khi đã trần sơ xong thì mình sẽ rửa sạch lại dưới vòi nước. Sau đấy thì chúng ta sẽ bắc lên xoong để hầm nhừ. Tiếp theo thì mình sẽ làm sợi cháo canh nhá. Cho bột mì ra một thau lớn và bạn lưu ý là mình sẽ cho từ từ nước lạnh vào và nhào bột từ từ cho tới khi được một khối bột dẻo, mềm và khô tay. Bạn lưu ý ở bước này thì lượng nước mình phải cho vào từ từ. Nếu bột bị ướt quá hay khô quá thì sợi cháo canh sẽ bị cứng hoặc bị khó trong quá trình mình cắt sợi. Sau đó thì mình sẽ chia bột thành từng phần nhỏ để tí nữa thì mình cắt sợi được dễ dàng hơn nhé. Bạn xem nhé, bột như thế này là đã đạt rồi này. Giờ thì chúng ta sẽ cắt sợi cháo canh nhé. Cho một ít bột mì ra cái thớt có lót một cái mâm to ở dưới. Mình sẽ dùng cái cán để cán thật mỏng cái cục bột ra. Sau đó thì bạn sẽ gập lại thành nhiều lớp và mình sẽ tiến hành cắt sợi cháo. Bạn lưu ý là mình sẽ cắt đều tay và cắt nhỏ thôi ạ.
thì sau khi cắt thành sợi thì bạn sẽ rải thêm một lớp bột mì lên trên sợi để tránh cái sợi cháo canh nó dính vào nhau nhé. Trước giờ thì mình vẫn thắc mắc là sao món ăn này lại có tên độc đáo vậy? Không phải cháo cũng chẳng phải canh, sao lại gọi là cháo canh nhỉ? Có lần đi ăn món này ở quê mình từng hỏi bác chủ quán về tên gọi. Bác bảo gọi là cháo canh bởi vì nước dùng phải hầm thật nhừ, thật ngọt, vừa có độ ngọt đậm lại phải sánh. Thêm sợi cháo làm từ 100% bột mì thì khi hầm cùng sẽ có độ sánh tựa như là cháo vậy đó. Mãi suy nghĩ về cái tên thì giờ cục bột của mình đã biến hình thành đĩa sợi cháo canh này rồi này. Đặc biệt là sợi này có thể bảo quản được ngăn lạnh 3 đến 5 hôm, ngăn đông thì được tầm 1 tháng, nhưng mà tất nhiên để có món cháo canh chuẩn vị thì bột tươi vẫn là sự lựa chọn số 1 cả nhà nha. Vậy là đã xong phần quan trọng nhất là sợi cháo canh. Giờ thì cùng mình đi chuẩn bị gia vị và đồ ăn kèm nhé. Đầu tiên thì mình sẽ làm hành phi nhé. Hành tím thì rửa sạch, thái lát đều và cho chảo dầu nóng lên thì cho hành vào và đảo đều tay ở lửa vừa chừng 3 phút. Mình đảo cho tới khi hành chuyển vàng cánh gián thì hành đã chín nhé. Sẽ vớt ra giấy cho thấm dầu là đã có hành phi ăn kèm rồi. Giờ thì mình lại phi thêm một ít hành băm nhỏ nữa để mình cho vào cái nồi nước dùng ban nãy. Quay lại với nồi nước dùng thì sau khi đun sôi mình sẽ vớt sạch bọt, nêm nếm gia vị và cho hành đã phi vào. Và mình sẽ tiếp tục hầm ở lửa nhỏ. Với món này thì xương càng hầm lâu sẽ có độ ngọt và mềm thì sẽ càng ngon ạ. Tiếp theo thì mình sẽ thái giò lụa thành sợi dài, nhỏ vừa ăn. Mùi tàu rửa sạch và mình cũng thái nhỏ nhé. Giờ thì nồi xương của mình đã nhừ rồi cả nhà ơi. Mùi thơm ngọt lan khắp căn phòng. Giờ mình sẽ cho sợi cháo canh vào nhé. Lưu ý khúc này thì mình sẽ dùng cái đũa mình đảo nhẹ nhàng để sợi cháo không dính vào nhau. Tiếp tục vớt bọt cho sạch để nồi nước được trong hơn và mình sẽ đun thêm cỡ khoảng 15 phút để sợi cháo được chín đều nhưng không quá nhừ nhé. Rồi chín rồi cả nhà ơi. Bây giờ thì mình sẽ múc ra tô nhé.
thêm topping ăn kèm gồm có trứng cút này, giò chả này, thêm rau mùi tàu, rắc một chút hành phi giòn ngọt. Ai ăn cay thì có thể thêm chút ớt chưng vào nữa nha. Món cháo canh đậm chất quê hương, nước dùng thanh, ngọt đậm đà, miếng sườn non mềm tan, thịt ngọt thấm gia vị, ăn cùng sợi cháo canh mềm dai dẻo nhưng không bị dừ, dậy vị lúa mì nữa. Thêm tí hành phi cùng với ớt chưng cay nhẹ, thơm nhưng không bị nồng, mùi tàu thơm chuẩn vị nữa. Đúng là hết sảy trong thời tiết thu Hà Nội. Cả nhà hãy cùng vào bếp làm thử với Panda Food TV nhé. Và tạm biệt cả nhà, cùng chờ đón những video sau nha.